Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Rau câu là một món tráng miệng hầu như ai cũng đều yêu thích. Với cách làm hôm nay, vừa nhanh, vừa gọn, vừa lẹ, mà thành phẩm thì vô cùng bắt mắt. Hương vị thì thật là thơm ngon, vừa dai dai vừa giòn giòn. Nếu cô bác, anh chị và các bạn thích, cùng vào bếp làm với Hana nhé. Trước tiên, để ngâm rau câu, mình sẽ dùng 1 lít nước. Phần rau câu Hana sử dụng 2 loại, 12 gram bột rau câu giòn và 6 gram bột rau câu dẻo. Cũng giống như mỗi lần, mình sẽ vừa khuấy vừa cho rau câu vào. Làm như vậy thì rau câu không bị đóng cục. Ngâm rau câu ít nhất là 30 phút. Sau 30 phút, mình sẽ đi nấu rau câu. Trước khi nấu, cô bác, anh chị và các bạn nhớ khuấy đều lên, kẻo bị khét ở đáy. Đậy nắp lại và nấu cho tới khi rau câu gần sôi thì dỡ nắp ra. Thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều. Khi nấu rau câu, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ canh lửa, kẻo bị trào ra ngoài dơ bếp. Rau câu sôi thì mình sẽ khuấy đều và nấu thêm 5 phút nữa cho rau câu tan hoàn toàn. Sau 5 phút, thêm vào 100 gram đường cát và 1 muỗng canh nước vani, khuấy đều, nấu cho đường tan hoàn toàn và rau câu sôi trở lại. Nếu có bọt, cô bác, anh chị và các bạn nhớ hớt cho thật là sạch bọt. Trong khi nấu rau câu thì mình chuẩn bị phần màu. Hana sử dụng 200ml nước lá dứa, thêm vào 30 gram đường cát và khuấy cho đường tan hoàn toàn. Màu cà phê thì Hana sử dụng 150ml nước nóng và 8 gram bột cà phê hòa tan, 30 gram đường cát. Mình cũng khuấy đều. Rau câu và màu mình đã chuẩn bị xong, bây giờ mình bắt đầu đi đổ. Vì Hana chỉ có 10 khuôn đổ nên mình sẽ pha liều lượng đúng 10 khuôn. Phần màu xanh thì mình dùng 60ml nước lá dứa và 120 gram nước rau câu. Nước rau câu mình lọc qua rây để loại bỏ phần lợn cợn. Khuấy rau câu thì cô bác, anh chị và các bạn nhớ múc từ dưới đổ lên trên. Làm như vậy rau câu không bị đóng màng lại. Màu cà phê thì mình dùng 40ml nước cà phê và 120 gram nước rau câu nóng. Mình cũng khuấy đều và để qua một bên. Phần nước rau câu màu trắng thì Hana dùng 150 gram nước rau câu, 30 gram nước cốt dừa, 30 gram sữa đặc có đường và 30 gram kem whipping. Cô bác, anh chị và các bạn không có, mình thay thế hoàn toàn bằng nước cốt dừa cũng được. Khuấy đều và nấu cho rau câu sôi trở lại thì lọc qua rây để rau câu được mịn màng hơn. Phần rau câu còn lại thì cô bác, anh chị và các bạn mình nhớ giữ ấm trên bếp bằng cách đặt rau câu lên một cái chảo, ở dưới có chứa nước nóng và mình giữ ở lửa nhỏ nhất, giúp rau câu không bị đông lại. Khi các màu không bị lẫn vào nhau thì mình bắt đầu đi đổ. Phần khuôn của Hana sử dụng có kích thước là 5cm, chiều cao khoảng 2,5cm để tạo hoa văn đẹp. Lớp đầu tiên, cô bác, anh chị và các bạn nên dùng muỗng để đổ. Vì mình làm như vậy, điều chỉnh lượng rau câu cho vào sẽ dễ dàng hơn. Trước khi đổ, cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ khuấy đều rau câu lên. Mình đổ lần lượt các màu xen kẽ với nhau. Làm như vậy cho tới khi đủ 3 màu thì để rau câu nghỉ khoảng 1 phút mới đổ lớp kế tiếp. Làm như vậy các hoa văn không bị chìm vào nhau.
Sau 1 phút, các lớp mặt hơi se lại một chút. Lúc này cô bác, anh chị và các bạn có thể đổ trực tiếp từ ca vào. Mình rót như vậy cho tới khi đầy khuôn. Mỗi khi xong một lớp, mình cũng nhớ để rau câu nghỉ khoảng 1 phút rồi đổ tiếp. Rau câu sau khi tạo hình xong, mình sẽ để cho thật là nguội, sau đó cho vào tủ lạnh cho tới khi rau câu đông đặc lại hoàn toàn. Khi rau câu đã đông đặc lại, mình sẽ gỡ khuôn ra và tiếp tục pha màu, làm cho tới hết phần rau câu còn lại. Nếu cô bác, anh chị và các bạn làm đúng như những gì Hana chia sẻ, thì mình sẽ rất là dễ dàng, nhanh chóng thành công với món rau câu sơn thủy vừa ngon vừa đẹp này. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn một năm mới, nhiều sức khỏe, nhiều niềm vui và luôn thành công trong cuộc sống. Hana xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào thứ 3.